Anh em có nhớ ông anh này không? Hôm trước vừa gặp quán cà phê, sau nay lại gặp. Quyết định là sẽ lì xì ông anh mấy cái lì xì màu vàng này. Được. Nhưng mà không dễ thế đâu. Để nhận tiền thì ông anh sẽ phải dành cho những người thân yêu trong này một lời chúc. Ok. Chúc xong rồi nhận tiền. Chúc bằng tiếng Anh. Cái việc dễ quá. Ok rồi. Tiếng Anh nhanh. Mấy chấm? Phiên bản mấy chấm nhá, anh em thích mấy chấm? 9 chấm nhá. Được thôi, ông anh chắc 6 rưỡi cùng. Gọi. Chơi nhá. Đây chúc cả 5 người à? Cả 5 người thì ông anh nhận được cả 5 phần quà. Thế thì ấy nha, bốc giữa trước nha. Giữa trước. Đầu tiên ạ. Ủa. Oh, the Duchess. Okay. Phong bì quá là uy tín. So, to the Duchess, I wish you more of me in 2023. That's worth noting down, guys. Treat yourself to some more of me. Đầu tiên ông anh đã nhận được 500.000 ạ. Rồi, thứ hai ạ. 500.000 thật à? Thật chứ, tinh luôn. Tours. Alright, so to all the tours out there, wherever you may be, here in Hanoi, for our brethren in the south, and all the tours who are spread across the globe, wish you a warm and happy holiday filled with good food and even better coming. How about that? That's great. Sổ ôi, đấy còn 1 triệu mà. Double nha. Double. Harry. Harry's me. Harry là ai nhá? Styles. Harry bắp cái. Harry và bắp. Okay. They're both my children. Chắc là Harry trước. Đây là, xin giới thiệu mọi người, đây là Harry. This is Harry, in case you're wondering. Chúc cho Harry năm 2023 sẽ là một năm successful, professionally, personally, athletically, most importantly, sartorially. That's his hobby. That's our addiction, right? And gửi lời chúc tới một đứa con của mình, đó là chú mèo Bắp. Thì năm 2023, going to buy you a lot of treats. Actually, your mom's gonna buy you a lot of treats. I don't buy you anything. But hopefully you're going to be healthy in 2023, because health is important to us all, animate beings, right? Human or otherwise. So yeah. No, okay, so tiếp. Chúc không? Nữa. Ôi, cái này là tiền mặt thật ạ? Không cần phải chúc đúng không? Có. Cái này là tiền mặt để tăng hứng khởi thôi. Everyone. Okay, so everyone thì chắc là mình xin phép chúc tiếng Việt, chúc cho mọi người một mùa Tết Xuân Quý Mão 2023 thật là nhiều niềm vui. Chúng ta sẽ nhiều chiến thắng mới, thắng lợi mới, và đạt những giấc mơ mà có thể là chúng ta ấp ủ có thể từ năm 2022 hoặc là từ năm 2002 mà bây giờ chúng ta chưa hoàn thành được, thì maybe năm 2023 sẽ là cái năm đó. Và mọi người luôn luôn giữ gìn sức khỏe để chúng ta có thể take care of the So, happy Lunar New Year 2023. Lúc nãy thì ông anh ấy chúc khá đầy đủ rồi, nên mình sum up một vài ý cũng như là bổ sung ý rất là quan trọng đến các bạn, và đặc biệt là các sĩ tử chuẩn bị thi IELTS. Mình chúc mọi người có một năm mới thật là thắng lợi, đạt được những niềm đam mê và ước mơ của mình, từ mình, Harry và tất cả các người anh em, những người đồng đội từ THÄ Workshop, chi kỷ IELTS của bạn.